Máy sấy hít băm Dagel giải pháp cho ngành thủ công mỹ nghệ. Sấy mây tre bằng phương pháp truyền thống tốn nhân công, dễ bị cong vênh, ẩm mốc và khó kiểm soát chất lượng. Máy sấy hít băm Dagel với công nghệ sấy tuần hoàn khép kín, nhiệt độ 25 đến 80 độ C. Tủ điện và bộ điều khiển PLC và màn hình HMI kiểm soát nhiệt độ và độ ẩm chính xác, giúp sấy mây tre nhanh khô, đều màu, không nứt gãy. Giúp tăng năng suất, giảm chi phí nhiên liệu, đảm bảo chất lượng cho xuất khẩu. Liên hệ DE ngay hôm nay để được tư vấn miễn phí nhé!